tuần. Fed nâng lãi suất qua đêm thêm 0,5%, mức tăng cao nhất trong vòng 22 năm. Kế hoạch cắt giảm bảng cân đối tài sản có giá trị 9.000 tỷ USD sẽ bắt đầu trong tháng tới. Australia lần đầu tăng lãi suất sau 12 năm. PMI Việt Nam tháng 4 duy trì 51,7 điểm, không có thay đổi so với tháng 3 nhờ dịch bệnh được kiểm soát tốt, số lượng nhân công và sản lượng tiếp tục tăng, mặc dù mức tăng số lượng đơn đặt hàng mới chậm lại. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin chính trong tuần vừa rồi. Vâng, thưa quý vị, tuần qua là hạn cuối nộp báo cáo tài chính quý 1 rồi. Vâng, và không biết là liệu tình hình báo cáo tài chính của các doanh nghiệp đến đâu rồi và không biết là kết quả kinh doanh của các doanh nghiệp có khả quan không ạ, thưa anh Hoàng? Trên sàn HOSE thì theo dữ liệu mới nhất mà chúng tôi có được thì đã có 357 trên tổng là 408 doanh nghiệp công bố báo cáo tài chính quý 1, chiếm tới 97,6% tổng vốn hóa của sàn HOSE. Và nhìn vào bức tranh lợi nhuận quý 1 thì chúng tôi thấy có nhiều điểm rất là tích cực như sau. Thứ nhất là tốc độ tăng trưởng quý 1 ở mức rất là cao là 28,3%. Và đặc biệt là tăng trưởng quý 1 đã cao hơn so với quý liền kề, tức là quý 4 năm 2021. Như vậy thì tăng trưởng đã tăng trở lại sau 3 quý giảm liên tiếp. Thứ hai là trong số các cái doanh nghiệp mà chưa công bố báo cáo tài chính cho quý 1 thì có mã HVN của Vietnam Airlines. Trong quý 1 năm ngoái, năm 2021 thì HVN đã lỗ rất là nặng, lên tới gần 4.900 tỷ do tình hình Covid-19 rất là phức tạp ở thời điểm đó. Tuy nhiên, ở thời điểm hiện tại, với sự hồi phục rất là nhanh của ngành hàng không trong năm nay thì có cơ sở để kỳ vọng rằng cái mức lỗ của HVN trong năm nay sẽ thấp hơn. Chúng tôi giả định rằng HVN sẽ lỗ tiếp khoảng 1.000 tỷ trong quý 1 năm 2022 thì cái mức tăng trưởng lợi nhuận của sàn HOSE nó còn ở mức cao hơn rất là nhiều là khoảng 35%. Và thứ ba là sau khi cập nhật lợi nhuận quý 1 thì cái chỉ số định giá PE của VN-Index hiện tại chỉ còn rơi vào khoảng tầm 14,5 lần, tức là mức rất là thấp trong nhiều năm qua. Chỉ khi nào mà nền kinh tế Việt Nam trải qua những cái giai đoạn khủng hoảng nghiêm trọng, ví dụ như là cuộc khủng hoảng của ngành ngân hàng khiến cho lãi suất tăng vọt vào năm 2013, hay là giai đoạn đầu khi mà Covid mới xuất hiện diễn ra vào đầu năm 2020 thì PE của VN-Index mới thấp hơn cái ngưỡng này thôi. Nên có thể nói rằng bức tranh lợi nhuận của quý 1 rất là tích cực và chỉ số định giá hiện tại đã rất là rẻ rồi. Vâng, nói vậy có nghĩa là đây là thời điểm rất là thích hợp để mua vào theo phân tích cơ bản rồi đúng không ạ? Vậy thì không biết là với những tín hiệu tích cực về mặt cơ bản như trên thì diễn biến thị trường chứng khoán trong tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Trong tuần qua thì VN-Index chỉ giao dịch có 3 ngày thôi. Trong đó thì thị trường đã giảm rất là mạnh trong ngày đầu tiên và ngày thứ ba và chỉ tăng nhẹ trong ngày giữa tuần thôi. Và đặc biệt là trong cái ngày giữa tuần khi mà VN-Index tăng điểm thì hầu như là được nâng đỡ bởi vài mã vốn hóa lớn như là Vic, Vinhome hay Vietcombank. Trong khi đó thì số mã giảm vẫn rất là lớn. Điều này cho thấy rằng cả 3 ngày trong tuần qua đều là những ngày rất khó khăn với các nhà đầu tư. Tổng kết tuần thì VN-Index giảm tới 37,5 điểm, tương đương với mức giảm là 2,75%. Lý do chính thị trường giảm điểm trong tuần qua thì có lẽ đến từ thị trường chứng khoán Mỹ giao dịch rất là kém tích cực. Đặc biệt là vào ngày thứ 5 khi mà chứng khoán Mỹ đã giảm tới khoảng 4% và chính thức là rơi vào thị trường giá xuống. Có lẽ chỉ có nhóm dầu khí với các cổ phiếu như là PVS, PVD và gas là có thể tăng điểm trong tuần qua. Còn lại thì hầu hết các ngành đều giảm điểm, trong đó giảm mạnh nhất là nhóm dược phẩm, thép và ngân hàng. Thanh khoản tuần qua thì tiếp tục giảm 16,6% so với tuần trước đó và giảm ở tất cả các nhóm ngành. Thanh khoản khớp lệnh trên sàn HOSE hiện chỉ còn vào khoảng tầm dưới 14.000 tỷ một ngày thôi, tức là mức rất là thấp trong vòng khoảng hơn một năm qua. Vâng, vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Trong tuần qua thì khối ngoại tiếp tục mua dòng với giá trị là 126 tỷ và đây đã là tuần mua dòng thứ 4 liên tiếp của khối ngoại. Các mã được mua nhiều là Nam Long, Vietcombank, Tiền Phong Bank, trong khi đó các mã bị bán nhiều là Vinhome. Lãi suất và tỷ giá nhìn chung không có nhiều biến động trong tuần qua. Cụ thể là lãi suất qua đêm liên ngân hàng giảm nhẹ 6 điểm cơ bản với mức là 1,37% và lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì tăng 2 điểm cơ bản lên mức là 2,19% một năm. Tỷ giá thì không thay đổi, giữ nguyên ở mức là 22.780 đồng và 23.090 đồng cho chiều mua và bán.
Vâng, thưa anh Hoàng, tuần này có thể bắt đầu vào giữa tháng 5 rồi và chúng ta thường có một câu nói vui là sell in May and go away, ngụ ý rằng là thị trường chứng khoán trong tháng 5 thường có diễn biến kém tích cực. Vậy thì không biết là lý do vì sao lại có câu nói này và trên thực tế thì nó có đúng không ạ, thưa anh? Theo mình thấy thì cái câu ngạn ngữ sell in May and go away thì chủ yếu nó chỉ áp dụng ở thị trường chứng khoán Mỹ thôi. Còn khi mà áp dụng ở thị trường chứng khoán Việt Nam ấy, lý do mà người ta đưa ra cái câu ngạn ngữ này là bởi vì tháng 5 thì thường là vào cái vùng trũng thông tin của thị trường chứng khoán, khi mà mùa báo cáo tài chính quý 1 thì đã qua rồi, và ngoài ra thì cũng không còn nhiều thông tin tích cực có thể tác động lên thị trường chứng khoán nữa. Trong nhiều bản tin trước thì chúng tôi vẫn nhận định rằng cái mùa báo cáo tài chính quý 1 thì có vai trò là mùa báo cáo tài chính quan trọng nhất trong cả năm của doanh nghiệp. Tuy nhiên thì áp dụng trên thực tế thì cái câu ngạn ngữ này không thực sự chính xác, và chúng tôi có thống kê lại diễn biến của thị trường chứng khoán qua các tháng trong vòng 10 năm qua, và theo tiêu chí nào đi chăng nữa thì chúng tôi thấy rằng diễn biến của thị trường chứng khoán trong tháng 5 cũng là tương đối ổn với các nhà đầu tư. Thứ nhất là tính theo tiêu chí số lượng tháng giảm thì trong tháng 5 của 10 năm qua thì chỉ có 4 năm là thị trường chứng khoán giảm, trong đó có 6 năm là thị trường chứng khoán tăng điểm trong tháng 5. Thứ hai là mức tăng điểm trung bình của tháng 5 trong 10 năm qua là 1,45% và cao thứ 5 trong 12 tháng. Nhà đầu tư thì đã trải qua một tháng 4 rất đáng quên với mức sụt giảm rất là mạnh rồi, và dựa trên cả mức thống kê quá khứ và phân tích cơ bản thì chúng ta có quyền tin tưởng vào một tháng 5 sẽ khởi sắc hơn trong năm 2022 này. Vâng, và một câu hỏi cuối cùng ạ, vẫn như thường lệ thì anh đánh giá thị trường chứng khoán trong tuần này sẽ như thế nào ạ? Theo chúng tôi thì định giá của thị trường hiện tại đã rất là rẻ rồi. PE của VN Index hiện đã rơi vào khoảng tầm 14,3 lần, tức là ngoại trừ cái giai đoạn đầu năm 2020 khi mà lần đầu tiên chúng ta bị ảnh hưởng bởi Covid-19 ra, thì PE hiện tại đã là thấp nhất của 5 năm qua rồi. Về mặt thị trường thì theo chúng tôi VN Index đã xác lập đáy tại vùng 1.260 điểm rồi, do thanh khoản hiện tại đã rất là thấp rồi. Tất nhiên là thanh khoản thấp thì cũng chưa chắc đã là đáy. Tuy nhiên thì nó cũng thể hiện rằng cái áp lực bán đã rất là thấp rồi, và cái xác suất để giảm xuống dưới cái vùng 1.260 điểm hiện tại là không có cao. Tuần trước thì chúng tôi đã khuyến nghị nhà đầu tư là canh mua khi mà thị trường điều chỉnh, và thông điệp của tuần này thì vẫn tiếp tục là như vậy thôi. Nhà đầu tư canh các cái nhịp điều chỉnh giảm sâu của thị trường để mua dần cổ phiếu. Cái vùng mua hợp lý có lẽ là đâu đó khoảng trên 1.300 điểm, tức là đâu đó khoảng 1.310 điểm. Ngoài ra thì chúng tôi thấy rằng dòng tiền hiện tại cũng đang luân phiên giữa các nhóm ngành. Do đó thì theo chúng tôi, nhà đầu tư không nên là đứng núi này trông núi nọ, kiên nhẫn với các cổ phiếu mà mình nắm giữ và chờ đợi rằng dòng tiền sẽ quay trở về với các cổ phiếu mà mình đang nắm giữ. Vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ 2 hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.